Chứng khoán thật dễ. Báo cáo kết quả kinh doanh. Báo cáo kết quả kinh doanh còn được gọi là báo cáo lãi lỗ, phản ánh tình hình và kết quả kinh doanh trong kỳ hoạt động của doanh nghiệp và báo cáo chi tiết các hoạt động kinh doanh chính. Nói cách khác, báo cáo kết quả kinh doanh thể hiện hiệu quả hoạt động về mặt tài chính của doanh nghiệp. Hãy cùng gặp lại Nguyễn Hà để tìm hiểu báo cáo kết quả kinh doanh trong thực tế. Như các bạn đã biết, Nguyễn Hà sở hữu công ty NH Coffee và kinh doanh rất thành công. Anh ấy đang chuẩn bị nộp báo cáo kết quả kinh doanh. Trong năm trước, Nguyễn Hà bán được 10 tỷ tiền cà phê. Dòng trên cùng của báo cáo kết quả kinh doanh là doanh thu bán hàng. Tiếp theo, Nguyễn Hà cần tổng hợp tất cả các chi phí liên quan đến việc làm ra sản phẩm cà phê như phân bón, nước tưới, thu hoạch, vận chuyển, đóng gói. Những chi phí này được biết đến như là giá vốn hàng bán. Doanh thu trừ đi giá vốn hàng bán thì bằng lợi nhuận gộp. Ngoài giá vốn hàng bán, Nguyễn Hà còn phải đầu tư vào các chi phí khác, gọi chung là chi phí bán hàng và quản lý, bao gồm chi phí marketing, thuê mặt bằng và lương cho nhân viên. Cuối cùng, Nguyễn Hà lấy lợi nhuận gộp trừ chi phí bán hàng và quản lý và trừ đi thuế để có lợi nhuận sau thuế của công ty. Lợi nhuận sau thuế là dòng cuối cùng của báo cáo kết quả kinh doanh. Như các bạn đã biết ở bài 8 về bảng cân đối kế toán, phần lợi nhuận sau thuế này sẽ được cộng vào vốn chủ sở hữu trên bảng cân đối kế toán. Sau đó các cổ đông sẽ họp lại để chia cổ tức thành tiền mặt hoặc chia bằng cổ phiếu nếu họ muốn giữ lại để kinh doanh. Và cứ thế, nếu công ty làm ăn sinh lời thì nguồn vốn của chủ sở hữu sẽ được tăng dần lên, càng lúc càng nhiều và công ty sẽ càng tăng trưởng mạnh. Thường thì báo cáo kết quả kinh doanh phức tạp hơn ví dụ trên và cần đến những người chuyên nghiệp và nắm rõ tình hình thực tế của doanh nghiệp như kế toán viên, kiểm toán viên hay giám đốc tài chính chịu trách nhiệm lập báo cáo này. Ở báo cáo kết quả kinh doanh, bạn nên lưu ý lợi nhuận gộp là một chỉ số rất quan trọng, vì từ lợi nhuận gộp bạn có thể tính được tỷ suất lợi nhuận gộp trên doanh thu thuần, hay còn gọi là biên lợi nhuận gộp. Một doanh nghiệp có biên lợi nhuận gộp cao, vượt trội so với đối thủ cùng ngành, đó chính là lợi thế cạnh tranh bền vững, dài hạn. Nếu biên lợi nhuận gộp thấp hơn trung bình ngành, khả năng cao doanh nghiệp sẽ bị bào mòn lợi nhuận khi có thêm các đối thủ mới gia nhập ngành. Ngoài ra, các điểm cần lưu ý khi đọc báo cáo kết quả kinh doanh là tăng trưởng là quan trọng nhất tác động đến giá cổ phiếu. Do đó, nhà đầu tư nên quan tâm tới các chỉ tiêu tăng trưởng doanh thu và tăng trưởng lợi nhuận sau thuế so với cùng kỳ. Đánh giá lý do tăng trưởng. Nếu lý do đến từ các yếu tố mang tính bền vững như tăng trưởng sản lượng, giá bán tăng hay cải thiện hiệu quả sản xuất thì triển vọng doanh nghiệp sẽ bền vững và dài hạn hơn. Còn nếu lý do tăng trưởng đến từ các yếu tố mang tính đột biến chỉ xảy ra một lần như bán công ty con, bán các khoản đầu tư thì sẽ kém bền vững trong tương lai. Khi không còn các khoản đột biến này, tăng trưởng sẽ suy giảm. Và đó là những nguyên tắc chung của báo cáo kết quả kinh doanh.